Có một thời học lái ô tô gần như đồng nghĩa với việc chuyện phải học cho được 3 thứ. Một là đạp côn, hai là vào số và ba là nhả côn cho thật mượt. Ngày xưa có số sàn thì thi cái quả khởi hành ngang dốc đúng là ác mộng. Người mới lái thì chết máy giữa đường rất nhiều. Đề pa ngang dốc thì như đã nói toát mồ hôi. Mà tắc đường một lúc thì ê hết cả cái chân trái. Nhưng chính vì thế nhiều người lại coi xe số sàn mới là lái xe thực sự. Thế nhưng bây giờ nhìn quanh thị trường ô tô, số sàn đang ngày càng ít. Rất nhiều mẫu xe trước kia có cả bản số sàn lẫn số tự động. Bây giờ thì chỉ còn cái bản số tự động mà thôi. Xe gia đình, SUV, crossover, sedan phổ thông đều chuyển mạnh sang số sàn. Xe hybrid thì gần như là mặc định số tự động, tức là xe lai. Xe điện thì còn đi xa hơn nữa, phần lớn chẳng cần hộp số nhiều cấp luôn. Vậy điều gì đã xảy ra? Vì sao một công nghệ từng thống trị ô tô hơn một thế kỷ lại dần bị đẩy ra ngoài lề? Ngày xưa thì số sàn rất phổ biến, thì hãy quay về cái thời mà hộp số tự động còn khá là vụng về. Những hộp số tự động đời cũ thường chỉ có 3 hoặc 4 cấp số, trọng lượng thì lớn, giá thành thì cao, phản ứng thì chậm. Đạp ga xuống, hộp số có khi còn phải suy nghĩ một lúc rồi mới chịu về số. Khi sang số, người lái cảm nhận rõ cú chuyển. Xe dùng động cơ nhỏ mà lắp thêm hộp số tự động thì đôi khi đi cảm giác rất là ì. Trong khi đó, hộp số sàn đơn giản hơn nhiều. Người lái tự chọn được số của mình. Leo dốc thì về số thấp, muốn chạy tiết kiệm thì lên số sớm, muốn vượt xe thì về số để kéo vòng tua lên. Công suất từ động cơ truyền đến bánh xe rất là trực tiếp và ít hao hụt hơn. Và ngày trước, nếu đặt hai chiếc xe giống hệt nhau, một bản số sàn và một bản số tự động, thì bản số sàn lúc nào cũng rẻ hơn, nó cũng chạy tiết kiệm xăng dầu hơn, tăng tốc đôi khi còn nhanh hơn vì hộp số tự động cũ là mất một phần công suất. Nói đơn giản, thời đó người lái giỏi thực sự có thể điều khiển hộp số tốt hơn là cái máy trên chiếc xe. Đó là lý do số sàn từng là lựa chọn hàng đầu, lựa chọn rất hợp lý, đặc biệt tại những thị trường mà giá xe và tiền xăng là một chuyện rất quan trọng như Việt Nam ngày xưa. Nó không phải lựa chọn dành cho người thích thể thao như bây giờ. Nó đơn giản là một loại xe kinh tế. Nhưng rồi, cái máy trong hộp số tự động bắt đầu học nhanh hơn cách con người điều khiển hộp số sàn. Hộp số tự động hiện đại đã tiến xa đến mức nếu lấy định kiến của mấy chục năm trước ra để áp vào thì chắc là sai hoàn toàn. Ngày trước hộp số tự động có thể chỉ có 4 cấp, bây giờ 6 cấp là bình thường, 8 cấp rất phổ biến, thậm chí có loại 9 hoặc 10 cấp. Càng nhiều cấp số thì tỷ lệ truyền càng được chia nhỏ, động cơ càng dễ làm việc ở những vùng vòng tua phù hợp. Chưa kể còn có hộp số ly hợp kép thì nó thậm chí còn hiện đại hơn nữa. Quan trọng hơn là máy tính. Hộp số ngày nay không chỉ thấy xe chạy nhanh thì lên số, nó nhận dữ liệu từ hàng loạt những cảm biến. Người lái đang đạp ga bao nhiêu %, tốc độ xe đang là bao nhiêu, vòng tua động cơ đang ở đâu, xe đang leo dốc hay đang xuống dốc, động cơ đang chịu tải như thế nào, người lái có vừa đạp sâu ga để vượt xe hay không. Máy tính ở trên xe nó xử lý tất cả những thông tin ấy chỉ trong thời gian cực ngắn. Một tài xế giỏi có thể nghe tiếng động cơ rồi biết lúc nào cần chuyển số. Nhưng một người lái bình thường rất khó làm việc ấy chính xác hàng nghìn lần trong một chuyến đi, trong khi máy tính nó làm được cái việc đó. Và hộp số tự động hiện đại thì không biết mệt, nó có thể làm việc giống nhau từ sáng đến tối hơn hẳn so với con người. Sẽ có nhiều người thắc mắc, thế thì hộp số tự động bây giờ nó có tốn xăng hơn hay không? Đây có lẽ là điều khiến nhiều người từng lái xe lâu năm ngạc nhiên nhất. Ngày trước, người ta gần như là mặc định số sàn tiết kiệm xăng và số tự động thì rất là tốn xăng. Bây giờ không thể nói đơn giản như vậy nữa. Một nguyên nhân là số tự động có nhiều cấp hơn, còn một thứ nữa đó là phần mềm như đã nói. Một người lái số sàn có thể giữ số thấp quá lâu, có thể quên lên số, có thể đạp ga sâu trong khi vòng tua không phù hợp, có thể chuyển số chậm. Còn máy tính ở trên hộp số tự động thì cứ làm đúng bài, ngày nào cũng vậy và nó chẳng bao giờ sai, máy tính ngày càng tinh vi hơn. Và thế là lợi thế tiết kiệm nhiên liệu từng là vũ khí lớn của số sàn bị thu hẹp rất nhanh. Có nhiều chiếc xe hiện nay bản tự động tiêu thụ ở nhiên liệu tương đương, thậm chí trong một số điều kiện còn tốt hơn so với bản số sàn. Thế là khi hộp số tự động vừa dễ lái lại chẳng còn uống xăng hơn đáng kể, người mua bắt đầu đặt câu hỏi thực tế như thế này: thế thì mua số sàn để làm gì nữa? Tính thực dụng cũng được đề cao. Số tự động bây giờ đặc biệt phổ biến ở đô thị và các thành phố lớn. Nếu muốn hiểu vì sao người dân ở thành phố ngày càng thích số tự động, hãy lái một chiếc xe số sàn vào giờ cao điểm, cái giờ tắc đường ấy. Nếu mà đường thông thoáng, số sàn lái cũng thú vị đấy chứ. Bạn tự chọn số, tự kiểm soát xe, cảm giác rất chủ động. Nhưng trong lúc tắc đường, cái thú ấy đã biến mất rất nhanh. Số tự động thì lái xe cực nhàn. Và trong hoàn cảnh như vậy, sự tiện lợi đã thắng thế. Người ta không mua cái ô tô để mỗi ngày tự tạo thêm việc làm cho cái chân trái.
Lý do kế tiếp khiến cho xe số tự động càng phổ biến và xe số sàn ngày càng ít, đó là nằm ở việc công nghệ hỗ trợ lái ngày càng nhiều thì số sàn càng khó hòa nhập. Ô tô ngày nay không chỉ có động cơ, phanh và vô lăng, xe hiện đại có thể kiểm soát hành trình thích ứng, hỗ trợ giữ làn, phanh khẩn cấp tự động, hỗ trợ chạy chậm trong lúc tắc đường, hỗ trợ đỗ xe, hỗ trợ giữ khoảng cách với xe phía trước. Và những công nghệ này muốn hoạt động tốt thì máy tính cần kiểm soát được nhiều thứ, nào là ga, nào là phanh và cả hộp số. Với xe số tự động, việc đó tương đối thuận lợi. Xe phía trước chậm lại, hệ thống giảm ga, phanh và tự chọn số thích hợp. Xe phía trước tăng tốc, hệ thống lại tăng ga rồi lên số. Nhưng số sàn thì vẫn có một con người ngồi ở đó, xe muốn dừng rồi tự chạy cũng phức tạp hơn. Càng tiến đến các hệ thống hỗ trợ lái cao cấp, hộp số sàn càng giống một mắt xích không phù hợp. Cả ngành ô tô đang cố làm cho người lái phải can thiệp ít hơn và nhàn hơn, trong khi số sàn lại tồn tại dựa trên người lái phải can thiệp thật nhiều. Hai hướng đi này rõ ràng là ngày càng xa nhau. Giờ hãy nói đến xe điện, thì phần lớn xe điện chỉ cần một bộ giảm tốc đơn giản với tỷ số truyền cố định. Nguyên tắc là đạp ga, mô tô quay, xe chạy, chẳng cần số 1, không cần số 2, không cần số 3, không cần đạp côn và tất nhiên là không cần sang số. Thế nên khi xe điện ngày càng xuất hiện nhiều hơn, cuộc tranh luận số sàn hay số tự động thậm chí có nguy cơ trở thành câu chuyện của một thời đại cũ. Và có lẽ giới trẻ bây giờ mà lái xe cũng chẳng biết số sàn là cái gì. Không phải số tự động đánh bại số sàn. Cuối cùng có thể chính mô tô điện đã làm cho cả hai khái niệm là số sàn và số tự động trở nên ít quan trọng hơn. Kế đến phải nói đến một cái lý do rất là đời thường liên quan đến các hãng xe. Các hãng xe họ làm gì? Họ phải kiếm tiền. Giả sử một mẫu xe có hai phiên bản, một số sàn và một số tự động, nhà sản xuất không đơn giản chỉ thay hộp số là xong. Họ phải thiết kế linh kiện phù hợp, thử nghiệm độ bền, hiệu chỉnh động cơ, kiểm tra khí thải, chứng nhận từng cấu hình, tổ chức dây chuyền sản xuất, lưu kho phụ tùng và đào tạo hệ thống sửa chữa. Tất cả đều rất tốn tiền. Nếu giả sử 40% khách mua số sàn thì hợp lý, cứ làm số sàn đi. Nhưng nếu chỉ còn khoảng 5%, thậm chí 1-2%, hãng sẽ tự hỏi tại sao phải tiếp tục duy trì một phiên bản chỉ để phục vụ một nhóm khách rất nhỏ. Thế là số sàn bị cắt. Một hãng cắt, hãng khác thấy thị trường không còn lớn cũng cắt theo. Rồi vòng xoáy bắt đầu. Ít xe số sàn hơn khiến người học lái ít tiếp xúc với số sàn. Ít người biết lái hơn thì nhu cầu mua lại càng thấp. Và nhu cầu thấp khiến hãng càng có lý do để từ bỏ số sàn. Cứ như vậy, số sàn bị thu hẹp dần. Ngày nay, số sàn vẫn tồn tại nhưng không phổ biến. Nó chỉ thực sự được quan tâm bởi những người yêu thích trải nghiệm cảm giác lái và những mẫu xe có thể nói là tương đối đặc trưng. Bởi vì ô tô không phải lúc nào cũng chỉ là phương tiện đi từ nhà đến công ty. Đối với nhiều người mê xe, thao tác sang số là một phần của niềm vui. Nghe thấy tiếng động cơ, nhìn vòng tua, đạp côn, về số, nhả côn, đạp ga, chiếc xe phản ứng trực tiếp với từng động tác. Khi chuẩn bị vào cua thì phải tự về số, muốn vượt phải tự quyết định giữ số nào. Khi muốn nghe động cơ gào lên ở vòng tua cao, không có cái hộp số tự động nào lên số hộ. Cảm giác ấy rất cơ học, rất trực tiếp. Và đôi khi, chính vì phải làm nhiều việc hơn nên nhiều người lại cảm thấy vui hơn. Đó là sở thích của từng người, chúng ta không đánh giá được. Đây là lý do một số xe thể thao vẫn giữ số sàn dù hộp số tự động đã hiện đại và nhanh hơn rất nhiều. Nó không còn tồn tại vì hiệu suất. Số sàn tồn tại bây giờ vì cảm xúc. Điều này thì giống với đồng hồ cơ. Điện thoại chắc chắn là xem giờ chính xác hơn rất nhiều, nhưng người ta vẫn bỏ tiền mua đồng hồ cơ vì thích nhìn bánh răng hoạt động. Số sàn cũng đang dần trở thành một thứ như vậy. Từ công cụ thực dụng trở thành thú chơi. Số sàn ngày càng ít, nhưng có lẽ chính vì ngày càng ít nên những người yêu nó lại càng trân trọng nó hơn. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.